Có một chi tiết rất nhỏ trên lốp xe mà nhiều người nhìn hàng ngày nhưng hiếm khi để ý kỹ, đó là những sợi cao su bé xíu mọc tua tủa trên lốp mới, trông giống như là lốp đang mọc lông. Xe máy mới mua có, ô tô mới mua lốp cũng có. Thậm chí có những chiếc lốp nhìn từ xa còn đang thấy cả một mảng râu và cái mảng râu này bám quanh thành lốp. Và thế là bắt đầu xuất hiện đủ kiểu giải thích. Có người bảo những cái lông này giúp lốp bám đường tốt hơn. Có người nói đây là dấu hiệu để biết lốp còn mới hay đã chạy nhiều. Có người còn nghĩ là nhà sản xuất cố tình tạo ra chúng để tăng ma sát trong vài trăm km đầu tiên. Nhưng sự thật lại đơn giản hơn rất nhiều. Từ chính vài sợi cao su nhỏ này, chúng ta lại có thể lần ngược ra một câu chuyện rất thú vị về việc một chiếc lốp xe được tạo ra như thế nào. Nhiều người nhìn vào lốp xe và nghĩ rằng nó chỉ là một khối cao su được đúc thành hình tròn. Thực tế phức tạp hơn thế rất nhiều. Một chiếc lốp ô tô hiện đại có thể gồm hàng chục loại vật liệu và nhiều lớp cấu tạo khác nhau. Ngoài cao su còn có dây thép, sợi bố, lớp đai, lớp lót trong, cái lớp thành lốp, mặt gai và nhiều hợp chất hóa học khác. Lốp phải cùng lúc làm nhiều việc tưởng như mâu thuẫn nhau. Nó phải mềm để bám đường nhưng lại phải cứng để không bị biến dạng quá mức. Nó phải chịu được tải trọng hàng trăm kg trên mỗi bánh nhưng vẫn phải đàn hồi khi đi qua ổ gà. Nó phải chịu ma sát, nhiệt độ, nước mưa, đá răm, ánh nắng, tốc độ cao và hàng triệu lần bị ép xuống rồi bật ngược trở lại. Cho nên quá trình sản xuất lốp không phải là kiểu đổ cao su vào khuôn rồi chờ đông thế là xong. Trước tiên nhà máy tạo ra một chiếc lốp thô, lúc này nó đã có hình dạng gần giống chiếc lốp nhưng cao su vẫn chưa đạt được tính chất cuối cùng. Sau đó chiếc lốp được đưa vào một khuôn kim loại rất chính xác. Đây là lúc những chiếc lông bắt đầu câu chuyện của mình. Nếu nhìn kỹ một chiếc lốp mới, chúng ta thấy rất nhiều chi tiết phức tạp. Trên mặt lốp có các rãnh lớn, rãnh nhỏ, khối gai, đường thoát nước. Ở thành lốp có tên hãng, kích thước, chỉ số tải trọng, chỉ số tốc độ, mã sản xuất, các biểu tượng và hàng loạt chữ số. Tất cả những thứ này không phải được in lên sau. Phần lớn chúng được tạo hình trực tiếp trong quá trình chiếc lốp bị ép vào khuôn. Cao su bắt đầu chét rồi ấn thật mạnh vào một chiếc khuôn có nhiều rãnh. Nếu giữa đất sét và khuôn còn một là cao su bị ép vào hàng nghìn góc nhỏ trên mặt khuôn, không khí giữa cao su và kim loại phải tìm đường và thoát nhất. Câu trả lời gần như là không. Độ bám của lốp xe chủ yếu phụ thuộc vào hợp chất cao su, thiết kế gai lốp, nhiệt độ, mặt đường, áp suất lốp, tiếp xúc với mặt đường quá nhỏ để tạo ra khác biệt đáng kể. Thậm chí khi xe bắt đầu chạy thì những sợi nằm trên mặt gai thường biến mất khá nhanh. Chúng bị mặt đường bào mòn, một số bị đứt, một số bị nghiền nát xuống. Sau vài chục hoặc vài trăm cây số, phần lớn lông trên khu vực tiếp xúc trực tiếp thường không còn bao nhiêu. Nhưng chiếc lốp vẫn hoạt động hoàn toàn bình thường. Điều đó cho thấy rõ ràng rằng chúng không phải là thành phần quan trọng trong khả năng bám đường. Nếu thực sự lông lốp là thứ giúp chống trượt thì khi chúng mòn mất, chiếc lốp phải trở nên cực kỳ nguy hiểm, nhưng thực tế không phải là như vậy. Vậy còn chuyện lốp còn lông là lốp mới thì sao? Câu này chỉ đúng một phần nhưng không nên hiểu tuyệt đối. Một chiếc lốp mới xuất xưởng thường còn rất nhiều sợi cao su. Sau khi chạy, đặc biệt ở phần mặt lốp, chúng dần biến mất. Vì vậy nhìn thấy nhiều sợi còn nguyên để giúp chúng ta đoán rằng chiếc lốp chưa chạy quá nhiều. Nhưng đây không phải là cách giải thích chính xác để xác định lốp cũ hay lốp mới. Bởi có những sợi nằm ở thành lốp, nơi gần như không chạm xuống mặt đường. Chúng có thể tồn tại rất lâu, kể cả sau khi chiếc xe đã chạy nhiều nghìn cây số. Ngược lại, có những nhà sản xuất hoặc nhà máy hoàn thiện sản phẩm sẽ cắt bớt phần cao su thừa trước khi lốp đến tay khách hàng. Thế nên hoàn toàn có chuyện một chiếc lốp mới tinh nhưng gần như chẳng thấy lông. Vì vậy không nên có suy nghĩ kiểu lốp càng nhiều lông thì càng mới và càng xịn. Muốn biết tuổi lốp, thứ quan trọng hơn là kiểm tra mã ngày sản xuất trên thành lốp. Muốn biết mức độ sử dụng, phải xem gai lốp còn sâu bao nhiêu, mòn đều hay không, cao su có nứt hay không, thành lốp có bị phồng hay tổn thương hay không. Mấy sợi lông chỉ là những chi tiết phụ. Tại sao có những chiếc lốp lông dài, có những chiếc gần như không có? Thì nếu đi quanh một cửa hàng lốp, chúng ta có thể thấy chuyện khá kỳ lạ như thế này. Có những chiếc mọc lông tua tủa như là quả chôm chôm, nhưng chiếc bên cạnh lại rất sạch. Thì không phải là chiếc nào nhiều lông hơn là tốt hơn. Sự khác biệt đến từ thiết kế, kích thước lỗ thông hơi và công nghệ sản xuất. Ở những kiểu khuôn truyền thống bắt ra nhưng hạn chế cao su tràn vào lỗ. Ngoài ra, sau khi lấy lốp khỏi khuôn, nhà máy có thể thực hiện công đoạn hoàn thiện để cắt bớt cao su thừa. Đây cũng là lý do không nên dùng số lượng lông để đánh giá chất lượng của lốp. Một chiếc lốp cao cấp hoàn toàn có thể rất ít lông, một chiếc lốp rẻ tiền cũng có thể đầy lông. Hai thứ không có quan hệ kiểu càng nhiều thì càng tốt. Tiếp theo, có nên ngồi bứt hết lông đi hay không? Nhiều người mới mua xe thấy những sợi này nhìn hơi khó chịu nên ngồi nhổ từng cái hoặc là cắt từng cái. Thực ra thì không cần, cứ để nguyên cũng chẳng gây vấn đề gì. Những sợi nằm trên mặt lốp sẽ tự mòn khi xe chạy. Chỉ những sợi nằm ở bên hông có thể tồn tại lâu hơn nhưng không ảnh hưởng đến vận hành. Nếu muốn cắt vì lý do thẩm mỹ có thể làm một cách cẩn thận nhưng tuyệt đối là không cần thiết. Quan trọng hơn, không nên vì thấy những cái sợi cao su thừa mà dùng dao cắt quá sát vào bề mặt lốp.
bởi việc làm tổn thương thành lốp thì chẳng đáng chút nào. Có hàng loạt thứ để người lái xe quan tâm hơn rất nhiều. Áp suất lốp có đúng không? Gai còn đủ sâu hay không? Có đinh cắm hay không? Thành lốp có vết phồng hay không? Cao su có bắt đầu nứt do tuổi tác hay không? Lốp có mòn lệch vì xe sai góc đặt bánh hay không? Đó mới là những chuyện ảnh hưởng trực tiếp tới an toàn. Còn mấy cái lông thì gần như chỉ là khách qua đường. Một nhầm lẫn khác, nhiều người gọi cả hai thứ đó là lông lốp và gai lốp thì đều gọi chung là gai. Nhưng mà gai lốp và lông lốp lại là hai chuyện hoàn toàn khác. Gai lốp là những khối cao su lớn đặt trên mặt lốp, được thiết kế có chủ ý để tạo độ bám và điều khiển nước. Trên đường khô, chúng giúp tạo vùng tiếp xúc cần thiết với mặt đường. Trên đường ướt, các rãnh giữa gai giúp dẫn nước ra ngoài, giảm nguy cơ bánh xe bị trượt trên một lớp nước. Và thiết kế gai thì nó phức tạp hơn nhiều. Từng góc, từng rãnh, từng khoảng cách giữa các khối đều có thể ảnh hưởng tới độ bám, tiếng ồn, khả năng phanh và mức độ tiêu hao nhiên liệu. Còn lông lốp thì hoàn toàn khác, nó gần như chỉ là phần thừa sinh ra từ khuôn. Một bên là thứ kỹ sư cố tình thiết kế, còn một bên là dấu vết phụ trong quá trình sản xuất. Nhìn chúng cùng nằm trên mặt lốp nhưng vai trò hoàn toàn khác nhau. Nếu quan sát kỹ một chiếc lốp mới, ngoài lông cao su còn có thể thấy một số đường rất mảnh chạy quanh bề mặt hoặc những vệt nhỏ tại chỗ ghép khuôn. Đó cũng thường là dấu vết của quá trình sản xuất. Khuôn lốp không phải lúc nào cũng là một khối kim loại duy nhất, nó có thể gồm nhiều phần ghép lại để sau khi lưu hóa còn mở ra và lấy chiếc lốp ra ngoài. Những điểm tiếp giáp giữa các phần khuôn đôi khi để lại những đường cao su rất mảnh. Tương tự như khi chúng ta đúc một món đồ nhựa, quanh mép có thể xuất hiện một đường nhỏ tại nơi hai nửa khuôn tiếp xúc. Những chi tiết như vậy khiến một chiếc lốp mới nhìn chưa chắc đã mịn đẹp, hoàn hảo giống như chúng ta mong đợi. Nhưng chúng phần lớn không phải là lỗi, chúng chỉ là những chiếc lốp được sinh ra. Được nói lời chào tạm biệt.